Huấn luyện viên Kim Sang-sik dùng chiến thuật lạ khiến Indonesia bẽ bàng. U23 Việt Nam đã đánh bại Indonesia trong trận chung kết. Điểm nhấn đáng chú ý nhất của trận đấu là chiến thuật của huấn luyện viên Kim Sang-sik. Chính thầy Sik đã chỉ đạo các trợ lý giải chai nước ở đường biên, qua đó khiến cầu thủ Indo khó ném biên trong tư thế thoải mái. Chưa hết, huấn luyện viên Kim Sang-sik còn đảo qua đảo lại gần vị trí ném biên khiến cầu thủ đối phương bị phân tâm. Và rồi, U23 Việt Nam hóa giải mọi pha ném biên của đội chủ nhà. Xin chúc mừng chức vô địch Đông Nam Á của U23 Việt Nam. Nếu bạn cảm thấy chiến thuật của thầy Sik quá độc đáo, hãy bình luận Việt Nam vô địch và nhấn đăng ký kênh nhé.